이건 과연 뭘까요? 땀함. 베트남 야시장에선 랍스터를 흔히 볼 수 있다는데요. 자세히 보니 우리가 아는 랍스터와는 조금 다르게 생긴 것 같은데요. Không, cái nếu mà tôm lớn nữa là hồng Alaska chứ còn hồng này hồng bông của Việt Nam mình. Tôm hồng Việt Nam là quýt Việt Nam phái. 정확한 명칭은 스파이니 랍스터, 크레이피쉬라고도 불리는데요. 베트남에선 랍스터라고 불린다고 합니다. 가장 큰 특징은 집게발의 유무입니다. 그렇다면 이 크레이피쉬는 도대체 어디에서 오는 걸까요? Dạ, cái này thì em nhập từ bãi biển của Phú Yên, đó, của miền Trung. Dạ, tôm này là tôm Phú Yên là số 1. 크레이피쉬를 찾아 도착한 곳은 푸옌의 뚜이호아. 이곳은 호치민에서 비행기로 1시간 거리에 있는 베트남 남동부 해안에 위치해 있는 곳입니다. 바다 위에 떠 있는 수많은 배들 사이로 동그랗고 작은 배들이 열심히 움직이고 있는데요. Cái thuyền đây là người dân ở địa phương đây là thường là dễ cho tôm anh đang định đi ra biển nuôi tôm hùm. Lên thuyền này lên mình di chuyển ra bên cái gì đây? 수심이 얕아 큰 배가 육지까지 닿질 못해 바구니 배를 이용해 배까지 이동합니다. Không học xưa đến giờ, xưa tới bây giờ cách đây cũng 70 năm á. Còn nước á, nó cách sống đầu nước nó dễ nuôi nên người ta nuôi nhiều. 푸에는 베트남 랍스터의 수도라고 불리는데요. 바람의 영향을 받지 않고 수온이 일정해 전국에서 가장 큰 규모로 크레이피쉬 양식이 이루어지는 곳입니다. Tầm 7.000. Đúng rồi, họ vẫn do là sống ở trong đó không mà chiều họ về. Tầm 5.000 người. 흡사, 뗏목과 같은 형태로 수면 위에 떠 있는 이 구조물들이 바로 크레이피쉬 양식장입니다. 육지에서 20여 분을 달려 드디어 한 양식장에 도착했습니다. Chào anh à. Anh cà phê không à? Bây giờ tụi em đến hỏi mua một con tôm à. Dạ. Anh phải giúp tụi em một con tôm để nấu ăn. 바로 드신다고요? 왜 여기서 드세요? Anh ở đây cho nó ngon, ngồi bị bếp lên còn sống cho bạn cho nó ngon luôn à. 양식장에서 바로 먹을 수도 있다네요. Giờ xuống tầm bây giờ xuống quét nè. 물안경과 산소 호스를 착용하고 거침없이 양식장으로 들어가는 작업자. 그런데 양식장 형태가 좀 신기한 것 같은데요. 양식장 그물이 호리병 모양으로 되어 있어 윗부분에 있는 입구를 통해 들어가서 잡는 구조입니다. 양식장 안으로 들어가자 굉장히 많은 수의 크레이피쉬들이 눈에 띄는데요. 보통 양식장 한 칸에서 500마리 정도를 키운다고 합니다. 껍데기가 두꺼운 갑각류지만 예민해서 쉽게 다리가 떨어지거나 상처가 나기 때문에 조심스럽게 한 마리씩 잡는 것이 중요하다고 하네요. 그런데 가격은 얼마일지 궁금해지는데요. Đó giá 800.000 ký hả? Nếu mà 800.000 ký 4 lạng 400. 확실히 식당보다는 저렴해서 근처에 사는 사람들은 대부분 양식장으로 먹으러 온다고 합니다. 그런데 바다 위인데도 가스불이 있네요. Tại vì ông mua nấu nè, bây giờ tháng đi là ít đánh á, nấu ga cho nên không đủ điện nấu. Mình bắt như mình mua 3 tấm như này, 3 tấm to rồi bắt lên rồi bắt cái bóng đèn nó ché sáng. 바다 위에 떠 있는 양식장에서 숙식을 모두 해결할 수 있는데요. 요리는 물론이고 잠까지 잘 수 있도록 만들어져 있습니다. 이곳에서 가족 3명이 함께 일을 합니다. 총 책임을 맡고 있는 아버지와 어머니와 아들까지 가족들이 함께 일을 하는 데는 이유가 있습니다.
đi ngủ cá tài ở ngủ dữ. Ban đêm mà nếu dán ngư là sợ nó táo dán ngư vé, cho nên nó táo lên mà nó tách. 도난을 막기 위해 또 하는 것이 경비견을 키우는 것이라고 합니다. 낯선 침입자가 있을 시 짖어서 쫓아내기 위해서라고 하네요. Ví dụ như mà nó thấy mình lâu ngủ là nó ra nó trộm nữa. Làm sao không có trộm được, chỗ nào không có trộm. 그래서 밤에도 한 명은 집에 가지 않고 양식장을 지켜야 한다고 합니다. 그 사이 크레이피쉬가 먹음직스럽게 익었습니다. 별다른 양념 없이 15분 정도만 익혀주면 된다고 합니다. Rồi ngồi xuống anh. 빨갛게 잘 익은 것 같은데요. 크레이피쉬를 구입하면 요리는 따로 가격을 받지 않고 서비스로 해주신다고 하네요. Rất tuyệt vời. Tôm hùm mà chạy đây nó còn sống mình biết lên nó ăn nó ngon hơn. 그래서 단골이 꽤 많습니다. 아들이 어딜 가려는 것 같은데요. Lấy hút cho tôm này, tôm hùm. Nó lòi vào sáng nó ăn răng nó cứng hơn răng mình luôn mà. 크레이피쉬 양식장 바로 옆에서 먹이로 줄 굴도 함께 양식하고 있습니다. 먹이도 함께 키워 양식 비용을 줄이고 있는 거죠. 종자부터 가져와 키우기 때문에 힘이 들긴 해도 크레이피쉬에게 신선한 먹이를 줄 수 있고 경제적인 면에서도 도움이 되니 일거양득입니다. 특히 굴은 크레이피쉬가 제일 좋아하는 먹이라고 합니다. Nếu mà cho tôm ăn thì tầm cỡ 7.000 một ký. Hầu đây mình nuôi từ hầu giống á, hầu giống mình nuôi lên nên chi phí cũng thấp. 양식장은 대나무로 만드는데요. 그래서 걸을 때마다 출렁거리고 좁기도 해서 조심하지 않으면 자칫 위험할 수도 있습니다. Đang lâu quá nên nó hơi nguy hiểm. Mình đi sới nó thọc chân xuống ở giữa cây á, trơn. 굴 수확을 마치고 크레이피쉬 먹이를 주러 출발합니다. 초록색 그물이 현재 크레이피쉬를 키우고 있는 양식장입니다. 껍질째 줘도 잘 먹어서 굴은 양식장 안에 통째로 넉넉히 넣어줍니다. Làm được 7-8 năm rồi. Người đây nó cũng được nhưng mà kiểu nó không áp lực. 그 시각 아버지와 어머니도 양식장에서 일을 하고 계신데요. 가까이 가서 보니 부모님도 먹이를 주고 계십니다. 그런데 크레이피쉬가 아닌 것 같습니다. 물 위로 펄떡펄떡 뛰어오르는 것의 정체는 물고기입니다. Mình nuôi cá chung với tôm á, tôm lông á, cho nó sạch, nó dưới nó ăn rem đồ dơ đồ, cho nó sạch cái lông mà mình đỡ ngứa. 현재 양식하는 물고기 양은 약 45,000마리 정도. 하루에 사용하는 사료 양만 무려 200kg이 넘습니다. Cưa các ông chia học cưa á chị, lên mới sao ông lâu một beo ông đánh tới ông thổi tao lui và sao thấy mày dắt thì không, thấy đi cái mắt thì không mà. 양식하는 수가 늘어나면서 물고기 판매로도 부수입을 올리고 있다고 하네요. 이때 배 한 척이 양식장으로 들어옵니다. Tôm là con này. 휭 방칸 씨가 미리 준비해 놓은 크레이피쉬를 가지고 옵니다. 모두 죽었거나 상태가 좋지 않은 것들입니다.
ngọt á, mấy bữa thì giá tôm giá đây là giá tôm ngọt, còn giá tôm xuất khẩu nó sẽ khác. Tầm 1 triệu mốt 10.000. Ngày nào cũng mua anh. 가격이 저렴하다 보니 이런 크레이피쉬만 사러 오는 전문 상인들도 많다고 하네요. Bắt đi cân là mình đi ghi mình chở đi chỗ khác. Hàng đây là con tôm đi là cũng như giờ nó xử lý đé rồi á, con tôm đi này nó chết á, còn tôm mình còn nguyên là tự nhiên. 상태가 안 좋은 물건을 구입하러 온 상인이 떠나고 이번엔 제대로 된 싱싱한 크레이피쉬를 판매할 차례. 매일 아침 항구에서 크레이피쉬만 판매하는 장이 열린다고 합니다. Dạ, trong đó chắc cũng mấy ngàn tấn á anh, mấy ngàn tấn á, số lượng rất là nhiều rồi. Bên Trung Quốc bây giờ Trung Quốc mua là không có hết, bây giờ Hàn Quốc ăn không ít lắm, gần như là ế hàng. 장은 오전 7시쯤 열리는데요. 신선한 크레이피쉬를 사려는 사람들로 항상 붐빈다네요. Em đang lựa tôm anh, đang bắt tôm, đang lựa tôm. 그럼 좋은 것과 나쁜 것은 어떻게 구분하는 걸까요? 기준이 있다고 합니다. Tiêu chuẩn tôm xuất khẩu là bụng nó trắng, đẹp, không có mấy cái đường trắng trắng đường số, còn đuôi nó đều, nó không có cháy hay sưng lên, nó không lên. 크레이피쉬는 무게로 가격이 책정되는데 최상품은 1kg당 90만 동, 한화로 약 5만 원 정도에 거래됩니다. Ít hàng bao cân đường tấn à? Ế, hôm nay Trung Quốc nó ế, nó ăn ít lại, hôm qua là đông. Hôm qua là nhiều xe bắt lắm, nghe tăng mấy, 2 tăng mấy, 3 tăng mấy có hết. 오늘 판매된 크레이피쉬는 모두 중국으로 수출된다고 합니다. 이때 항구로 배 한 척이 들어옵니다. 저 상자엔 뭐가 들었을까요? Đây, trong ý này dùng lần không 2 ngàn này nè. Đây nè, 2 ngàn dùng này. Đây ngàn của bóc này, không đây đưa cho anh bật xem. Đâu. Trong cái thùng đang đựng gì vậy chị ơi? Tôm giống. Tôm giống. 부화한 지 얼마 안 된 크레이피쉬를 양식장으로 옮기는 중입니다. Nuôi lớn lên đó, cứ quay 4 lạng mình bán. 4 lạng đồ có tùy theo. Ở đây dế là kẻ nào thiếu. 어린 크레이피쉬는 특히 폐사율이 높아서 자주 구입할 수밖에 없다고 합니다. 어떻게 생겼는지 궁금해지는데요. Coi lọt nước ăn. 사실 전문가들도 안 보이는 건 마찬가지입니다. Một lần là mẹ mang tổng bao nhiêu con về? 2 ngàn. 부화한 지 150일에서 200일 정도 된 상태인데요. 몸 색깔이 반투명해 눈과 더듬이 빼고는 잘 보이질 않습니다. 그럼 이건 어디서 가져오는 건가요? Nó khác chứ, tại con giống con phi á, hồi kia nó phi á, thì là con tôm nó nuôi nó mau lớn hơn, nó ngắn thời gian lại. Còn thằng Indo á, thì nó phải chậm hơn thằng kia vài tháng. Còn thằng Việt Nam cũng ngang ngửa với Indo, vậy thôi. Thằng phi á là mạnh hơn, con tôm mà lớn giống bự hơn. 이번에 가져온 것은 인도네시아산입니다. Ở trên keo đổ từ xuống. Đó. 다칠 수도 있어 물속에 넣는 것도 신경을 써야 합니다. Không, bỏ cứ một lòng vậy mình làm, có người ta bỏ 1.000 con, có người bỏ 500, rồi đúng một tháng mấy ấy mình cạo lên, có người ta để 2-3 tháng ta cạo, nên nó trắng lộn. Con tôm đây nó không, mà ăn màu nó thiếu, nó trắng lộn. 보통 1년 정도 키워 500g에서 700g이 되면 판매합니다. 다시 휭방칸 씨의 양식장으로 돌아왔습니다. 그런데 갑자기 양식장에서
왜 낚시를 하는 걸까요? Bác lên hình. 오늘 점심 메뉴입니다. Cá này tên là gì anh? Cái đây là cái mú. 반찬이 없을 땐 오늘처럼 낚시를 해서 먹기도 한다네요. 방금 잡은 싱싱한 생선으로 시원한 탕을 끓이려고 합니다. 다음 메뉴는 피쉬 소스를 넣고 짭짤하게 졸인 돼지고기 볶음입니다. 반찬이 꽤 많은데요. 그런데 이번엔 점심 준비를 하다 말고 꽃을 다듬습니다. Anh từ mặt qua núi nổi tâm kia này. Mưa từ mặt qua nó mưa xuống cây là từ nó Ngồi đi mới có. 야생 울금은 보통 뜨거운 물에 잠깐 데쳐 먹는데요. 살짝 매콤한 향이 나서 입맛을 돋우는 반찬으로 자주 먹는다고 합니다. 이제 하나씩 완성된 음식들이 자리를 잡습니다. 아들이 좋아하는 돼지고기 볶음과 쫄깃한 생선살이 매력적인 대왕 범바리로 끓인 탕까지 근사한 한상이 차려졌습니다. 오늘은 일하느라 점심이 늦어서 그런지 더 꿀맛입니다. Bây giờ mình dân biển mà mình phải làm thế. Mình phải làm nghề đi, chứ mình đâu có làm nghề gì. Mình cũng nhờ làm ở đây mình để nuôi trang trải trong gia đình, chứ mình không có nghề gì làm hết. Thôi lại bữa mới ăn, em về nước nha. 도난의 위험이 있어 한 사람은 양식장을 지켜야 합니다. Gửi anh cung về đây đi không? 보통 오전 7시에 나와 오후 6시쯤 퇴근합니다. 어느새 밤 10시. 그런데 이 늦은 밤 휭박한 씨가 다시 양식장에 나오셨습니다. 고될 때도 많지만 양식장을 하며 자식들을 모두 키워냈으니 참 고마운 일입니다. Bây giờ mình cũng nuôi tôm, rồi mình mai mốt mình già mình làm không nấu thì con nó cũng theo mình nó nuôi để nó kiếm quen ngày nó sống bình thường như mọi người khác.